Quý vị và các bạn thân mến, Hòa thượng Thích Chân Quang là một vị cao tăng vô cùng nổi tiếng đối với chư tăng ni, Phật tử trong và ngoài nước. Thầy là người có tấm lòng nhân hậu, thích làm việc thiện, có trí thức uyên thâm và rất hay tổ chức các buổi thuyết giảng Phật Pháp đến với đại chúng. Với bài viết này, kênh YouTube Tôn giáo Tín ngưỡng mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu về tiểu sử của Hòa thượng, thầy đang trụ trì chùa nào, quá trình hoạt động, cùng một số bộ sách, bài giảng hay nhất của Hòa thượng Thích Chân Quang, thông qua nội dung chi tiết trong video sau đây. Tiểu sử Hòa thượng Thích Chân Quang. Thượng tọa Hòa thượng Thích Chân Quang có thế danh là Vương Tấn Việt, thầy sinh năm 1970, quê ở thành phố Hồ Chí Minh. Hòa thượng hiện nay đang là trụ trì chùa Thiền Tôn Phật Quang, có địa chỉ tọa lạc tại núi Dinh, thôn Chu Hải, xã Tân Hải, thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Thầy đồng thời đang giữ cương vị là Phó trưởng Ban Kinh tế Tài chính Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam, kiêm Viện chủ Thiền Tôn Phật Quang. Hòa thượng Thích Chân Quang vốn được sinh ra và lớn lên trong một gia đình có truyền thống yêu nước nồng nàn. Ngay từ thuở nhỏ thầy đã tỏ rõ thiện căn của mình đối với Phật Pháp, luôn có mong muốn trở thành một nhà tu hành theo đạo Phật. Khi duyên lành hội tụ, vào năm 1980 thầy đã bắt đầu xuất gia và tu học theo Hòa thượng Thích Thanh Từ tại Thiền viện Thường Chiếu. Về sau này, Hòa thượng Thích Chân Quang đã có duyên được Hòa thượng Thích Huệ Hưng là trụ trì tu viện Huệ Quang, thành phố Hồ Chí Minh nhận làm môn đệ và trực tiếp dạy bảo, truyền thụ kiến thức Phật Pháp. Đến năm 1984, nhờ được chư vị cao tăng dày công dạy bảo, cùng với sự nỗ lực của bản thân mà Hòa thượng Thích Chân Quang đã được chính thức thọ giới tỳ kheo. Sau này, nhờ vào duyên lành mà thầy còn được Hòa thượng Thích Thiện Nhân Viện chủ tổ đình Thiên Đức ở tỉnh Bình Định hướng dẫn bảo ban. Không phụ công ơn dưỡng dục của các vị cao tăng, thầy đã tiếp nối việc phụng sự đạo Pháp. Đến năm 2007, thầy đã được chính thức được tấn phong lên làm thượng tọa, từ đó làm rạng danh cho nền Phật học của nước nhà. Những thành tựu mà Hòa thượng Thích Chân Quang đạt được là một người có tấm lòng từ bi hỷ xả. Hòa thượng Thích Chân Quang đã rất nỗ lực để giúp đỡ mọi người, làm nhiều điều tốt cho đất nước. Bên cạnh đó, thầy còn tổ chức rất nhiều hoạt động có ý nghĩa nhằm khơi gợi tinh thần cho tất cả mọi người. Một số hoạt động mà thầy đã thực hiện cho đến nay có thể kể đến như: 1. Tổ chức các hoạt động từ thiện. Hòa thượng Thích Chân Quang là người vô cùng yêu thích các hoạt động từ thiện cũng như an sinh xã hội. Thầy đã dành ra rất nhiều tâm huyết, thời gian và sự quan tâm để tổ chức nhiều dự án từ thiện khác nhau trên khắp đất nước. Thầy đã thành lập Giáo hội Từ thiện Thiền Tôn Phật Quang. Đây chính là cầu nối giúp cho rất nhiều những nhà hảo tâm trong và ngoài nước có thể chung tay thực hiện nhiều hoạt động thiện nguyện có ý nghĩa. Một số công việc từ thiện mà Hòa thượng Thích Chân Quang đã tổ chức cho đến nay có thể kể đến như: năm 2017, Hòa thượng trao tặng 1 tỷ đồng để xây nhà đại đoàn kết ở Trường Sa. Trao tặng 2 tỷ đồng cho Mặt trận Tổ quốc Việt Nam để giúp đỡ những đồng bào chịu ảnh hưởng của thiên tai lũ lụt. Đóng góp vào các chương trình làm đường, xây cầu và xây dựng nhà tình thương. Trao tặng quà Tết cho những hộ gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn. Triển khai chương trình đạo đức học đường dành cho học sinh. Hỗ trợ sinh viên tìm việc làm thêm, việc làm sau khi tốt nghiệp đại học. Hỗ trợ chăm sóc các bà mẹ Việt Nam anh hùng thuộc các tỉnh thành miền Nam Bộ. 2. Tổ chức các buổi thuyết giảng về Phật Pháp. Hòa thượng Thích Chân Quang đã từng trực tiếp tổ chức và tham gia thuyết giảng tại rất nhiều ngôi chùa lớn nhỏ ở cả trong và ngoài nước. Tính đến nay, thầy đã thực hiện được hơn 2.000 bài giảng pháp khác nhau về rất nhiều chủ đề được quan tâm trong xã hội, từ văn hóa, giáo dục cho đến y học, khoa học. Nhờ vào vốn kiến thức đã được thầy nhiều năm tích lũy và luôn được cập nhật liên tục, kết hợp với nền tảng tư tưởng Phật giáo vững chắc. Do đó mỗi khi thuyết giảng ở lĩnh vực nào, Hòa thượng Thích Chân Quang đều khiến cho người nghe cảm thấy vô cùng gần gũi bởi sự sâu sắc, mộc mạc, giản dị với người dân cả nước, nhờ vào cách truyền đạt đơn giản nhưng rất hiện đại của mình. 3. Các hoạt động chăm sóc sức khỏe cộng đồng cho Phật tử. Hòa thượng Thích Chân Quang có những kiến thức và hiểu biết nhất định về những lợi ích của môn khí công đối với sức khỏe. Do đó mà thầy đã trực tiếp hướng dẫn phương pháp luyện tập khí công cho nhiều đệ tử và chư Phật tử trên cả nước. Bên cạnh đó, thầy còn truyền dạy kiến thức sử dụng các vị thuốc có nguồn gốc thảo dược tự nhiên dễ kiếm để người dân địa phương có thể tự chữa bệnh. Đồng thời, thầy còn hướng dẫn cách ăn uống ra sao để bảo vệ sức khỏe một cách tốt nhất. 4. Bảo vệ yêu quý thiên nhiên và tài nguyên. Hòa thượng Thích Chân Quang vẫn luôn nhắc tới đại chúng về việc cần thiết phải yêu quý và biết ơn thiên nhiên, nhắc nhở mọi người về việc cần phải bảo vệ môi trường sống của chúng ta. Ngoài ra, thầy cũng kêu gọi những tín đồ Phật tử nên thực hành lối sống tiết kiệm, giảm thiểu xả rác thải ra môi trường, thực hành phân loại rác thải sinh hoạt tại nguồn, tận dụng và tái chế rác thải để không gây hại cho thiên nhiên. 5.
biên soạn, dịch thuật và viết sách. Cho đến nay, Hòa Thượng Thích Chân Quang đã dịch thuật, biên soạn và xuất bản được hơn 130 đầu sách ở nhiều lĩnh vực khác nhau. Một số đầu sách nổi tiếng mà thầy đã xuất bản có thể kể đến như Kinh Bộ, Nghiệp và Kết Quả, Luận về Nhân Quả, Giáo trình Hoằng Pháp, Tâm lý Đạo đức, Giáo trình Thiền học. Ngoài ra, Hòa Thượng Thích Chân Quang còn rất đa tài, biết chơi nhiều loại nhạc cụ khác nhau như guitar, piano. Thậm chí thầy còn đã sáng tác ra hơn 150 bài hát về chủ đề Phật giáo, nhằm ca ngợi tình yêu quê hương đất nước, tình yêu nhân loại, tình yêu thiên nhiên, những điều tốt đẹp trong cuộc sống. Rất nhiều những bài hát mà Hòa Thượng Thích Chân Quang sáng tác ra đã trở nên vô cùng quen thuộc với đông đảo chư tăng ni, Phật tử trong và ngoài nước, được đón nhận nhiệt liệt và được sử dụng lâu dài. Những bài giảng hay nhất của Hòa Thượng Thích Chân Quang. Cho đến nay, Hòa Thượng Thích Chân Quang đã cho ra xuất bản hơn 1.500 đề tài thuyết giảng bằng đĩa DVD, CD, VCD có phụ đề bằng nhiều ngôn ngữ khác nhau. Ngoài ra, Hòa Thượng còn viết và xuất bản được nhiều bộ sách nổi tiếng như Nghiệp và Kết Quả, Giáo trình Hoằng Pháp, Tâm lý Đạo đức, Luận về Nhân Quả, bộ truyện tranh Đỉnh Núi Tuyết kể về cuộc đời Đức Phật, Giáo trình Thiền học, Kinh Bộ Bát Nhã, Nikaya, Kinh Kim Cang, Pháp Cú, Pháp Hoa, bộ truyện tranh Nhân Quả. Hòa Thượng Thích Chân Quang còn là người luôn kêu gọi đoàn kết, thống nhất Phật giáo Việt Nam và nền Phật giáo trên khắp thế giới. Thầy luôn chào đón tất cả các giáo phái tham gia vì một nền Phật giáo Việt Nam ngày càng vững mạnh hơn, hạnh phúc hơn. Ngoài ra, thầy còn là người thay đổi nghi lễ tụng niệm của Phật giáo mới nhất cho phù hợp với thời đại hiện tại. Toàn bộ những bài kinh tụng đều được thầy viết lại bằng những câu từ thuần Việt, tạo sự dễ hiểu và dễ sử dụng cho tất cả người dân. Một số bài giảng hay nhất của Hòa Thượng Thích Chân Quang có thể kể đến bao gồm như Khả năng chịu đựng nghịch cảnh, Đạo và đời, Bình an trong cái vui cái khổ, Những nỗi khổ trong cuộc đời, Nghiệp cứ trả, phước cứ làm, đạo cứ tu, Sự kết nối trời với đất, Muốn gì được nấy, Sức mạnh của đạo lý, Thế giới người cõi âm. Nội dung video trên kênh Tôn giáo Tín ngưỡng đến đây xin phép được khép lại. Nếu thấy video hay xin các bạn hãy nhấn like, bình luận và chia sẻ để lan tỏa nội dung video này tới cộng đồng. Quý vị và các bạn nhấn đăng ký kênh và nhấp vào biểu tượng chuông dưới góc phải màn hình để nhận được thông báo những video tải lên mới nhất. Cảm ơn quý vị và các bạn.